Chào mọi người, bên cạnh mình đây là lốp Faken RT01 và mình đã trải nghiệm được hơn 2.000 km trên hầu hết tất cả các cung đường on-road và off-road. Và hôm nay mình muốn làm một cái clip tổng kết lại các cái trải nghiệm của mình đối với cái dòng Faken RT01, là một cái dòng lốp rất là hay ho dành cho Ranger Raptor. Chắc chắn các bạn đã gặp các cái loại đường này: bê tông nhựa, đường cát, đường sình lầy, đường gồ ghề đá sỏi, và người ta đã chia các cái loại đường này thành hai cái nhóm chính, đó là on-road và off-road. Lốp xe chuyên biệt cho hai cái loại đường này cũng khác nhau: HT cho on-road và MT cho off-road. Cái dòng lốp AT đa địa hình nằm giữa HT và MT sẽ cân bằng cái hiệu năng trên các cái loại đường, tức là nó on-road và off-road đều được. Nhưng có nhiều người vẫn gặp khó khăn khi mà lựa chọn giữa lốp AT và MT. Với lốp AT, họ đắn đo khả năng off-road của nó, và ngược lại, nếu mà chọn lốp MT thì họ lại lo lắng về cái độ ồn và cái độ bám đường trên đường nhựa. Chính vì vậy mà sự xuất hiện của Faken RT đã đáp ứng đúng cái nhu cầu. Đó là một cái lốp có tính năng off-road thì gần với MT, nhưng mà êm ái và bám đường thì lại như AT. Đây là size nguyên bản của bán tải Ranger Raptor. Cái ấn tượng thứ nhất là Faken Việt Nam họ đã mang về cái size 285/70R17 này là cái loại HD Heavy Duty. Có thể xem đây là một cái phiên bản trâu nhất cho tải nặng off-road hoặc là camping. HD Heavy Duty này có rãnh khá là sâu, hơn 14mm. Hông lốp thì rất là dày và chắc. Cái chiều dày của hông lên đến hơn 15mm, cả 1,5 phân. Nếu mà cái hông mà dài như thế này đảm bảo một cái khả năng chống thủng và chống rách rất là tốt khi mà anh em đi off-road hay camping mà trên cái đường có nhiều đá. Cái điều ấn tượng thứ hai là theo công bố của nhà sản xuất Faken, quãng đường phanh ướt và khô của RT01 tương đương với lốp AT3 và AT4, và thậm chí cái quãng đường phanh trên cái đường nhựa khô còn tốt hơn cả lốp AT. Thì lúc đầu mình có thoáng nghi ngờ về và có hỏi lại Faken Việt Nam, nhưng mà họ kiểm tra và họ nói là đó là kết quả thử nghiệm thực tế của hãng. Thì cũng có thể là do bề mặt cao su mềm, thậm chí là mềm hơn nhiều so với lốp AT đã đi được 1 năm hoặc là 20.000, hoặc là mềm hơn rất nhiều so với các cái dòng lốp AT cũ. Thì điều này sẽ đem lại một cái hiệu quả phanh tốt hơn của Faken RT. Khi gắn lên xe thì so sánh giữa Faken RT01 và AT3WK thì có thể thấy khá là rõ ràng, đó là cái RT01, cái bề rộng nó sẽ nhỏ hơn AT3WK một chút. Mặc dù cái mặt tiếp xúc với mặt đường nhỏ hơn, nhưng mà RT01 nhìn mạnh mẽ hơn lốp AT. Mình thích cái hông lốp với các cái hoa văn khá là dày, và các cái hoa văn này nó rất là có ích khi mà mình xả lốp non để đi off-road, mà các cái này mình sẽ đề cập ở các cái phần sau. Mình đã đi hơn 145.000 km với chiếc xe bán tải này, nhưng mà 99% con số đó là đi on-road. Đi off-road thật sự thì chưa đến 1.000 km. Vậy nên là cái tính năng lốp trên cái mặt đường nhựa nó thật sự rất là quan trọng. Đến cái thời điểm mà thống kê cái video này thì mình đã đi hơn 5.000 cây số với RT01 chứ không phải là 2.000 km như là lúc đầu mình nói ha. Và có thể rút ra một số cái đặc điểm của RT01 như sau. Faken RT01 thì nó êm ái hơn rất nhiều so với lốp MT. Ồn hơn AT3 một xíu, nhưng mà hoàn toàn thoải mái ở mọi cái giai tốc độ. Cái độ ồn mà ở 80-90 km/h trong cabin mình đo khoảng hơn 60 decibel, khoảng 65 decibel lanh quanh cái mức đó, tùy theo xe đang tốc độ đều hay là tăng tốc. Và đây là xe mình đã tháo cách âm sàn, vì mình hay đi off-road lội suối cho nên mình lột luôn cái lớp nỉ cách âm ra. Nếu mà gắn cách âm sàn thì chắc chắn là cái độ ồn nó sẽ thấp hơn một xíu. Cái đặc điểm thứ hai đó là cái Faken RT01 nó sẽ phản hồi rần nhẹ lên tay lái ở cái tốc độ dưới 30. Và nếu mà trên 30 đó thì mình sẽ thấy không còn nữa, tức là nó hết rần. Và nếu mà so với lốp RT01 thì RT là nó thật sự là êm ái hơn rất là nhiều luôn. Đặc điểm thứ ba đó là cái Faken RT01, cái lốp nó rất là chắc chắn. Cái độ bám bề mặt lốp rất là tốt, và nó được hỗ trợ bởi cái cấu trúc hông và cái thiết kế gai lốp nên là phanh khá là ngon và ổn định trên suốt cái quãng đường phanh đó. Thì các cái khối gai lốp của RT01 được thiết kế bật giống như trong cái hình này nè.
Chân các cái khối gai nó to ra và nó mở rộng ra ở cái phần chân, giữ cho các cái khối nó rất là vững khi mà phanh gấp hoặc là tăng tốc, hoặc là anh em chạy cua tốc độ cao, xào trễ. Thì cái này á, là anh em nào mà chân to hoặc là hay bay nhảy thì mình nghĩ sẽ khá là thích. Nếu anh em nào mà gắn kiển để đi phố á, thì đi ở cái áp suất khoảng 2.0 đến 2.23 thì tương đương với 2.0 đến 2.2 kg á, thì để có cái cảm giác khỏi bị tưng và nó sẽ êm ái hơn. Ở cái áp suất mà 2,4 kg mà với một cái xe nhẹ không tải chạy trên cái bộ lò xo độ á, thì cái phản ứng của RT01 Heavy Duty nó rất là rõ rệt trên những cái đường ghề trong cua lơ lơ ở tốc độ cao. Thì trong những cái đường cong mà có các cái vạch giảm tốc hoặc là có các cái miếng ván mặt đường gồ ghề á, anh em cần lưu ý tốc độ để tránh bị thiếu lái ha. Vì hông của cái lốp Heavy Duty nó rất là cứng và nó chắc, cho nên là bánh xe nó sẽ nảy nhanh và nó mạnh hơn, thì có thể nó làm giảm các cái độ bám, và cái hiệu ứng này nó có thể là xảy ra nhẹ hoặc mạnh tùy vào cái tốc độ và tình trạng gồ ghề của chiều cao các cái gồ ghề trong cua. Trên các cái đoạn đường xấu hơn á, hoặc là đường đang sửa chữa, anh em nên đi áp suất khoảng 2 kg đến 2,2 kg thôi thì sẽ cảm thấy thoải mái hơn. Và RT01 nó đặc biệt phát huy được cái tính năng nếu mà anh em chở nặng, vì cái hông lốp này như mình nói là nó rất là dài và nó chắc chắn, cho nên là chở nặng thì có nên là vô đối luôn. Mình đã đi hơn 70.000 km với lốp MT các loại, đắt tiền có và rẻ tiền cũng có, gần hết đất cũng có luôn, và trải qua vài tình huống nguy hiểm với các cái dòng lốp MT giá rẻ, cho nên là rất nhiều bài học đã được rút ra về chất lượng lốp trên đường mưa, đặc biệt là những cái trận mưa đêm. Với lốp MT mà khi đi đường mưa chúng ta cần phải chú ý hơn về cái tốc độ chân ga với cái bề mặt của con đường, nhất là những cái lúc vượt xe hay là mình đi đường đèo quanh co. Thật may mắn là lốp RT nó mang lại một cái cảm giác yên tâm giống như là cái lốp Faken AT3. Mùa mưa để áp suất phù hợp trong khoảng 2 kg đến 2,2 kg thì RT01 cho một cái độ bám khá là tốt. Kết hợp với rãnh sau giúp thoát nước nhanh, nên chạy RT01 nó đem lại cảm giác yên tâm giống như là lốp Faken AT3 của hãng. Bề mặt của RT01 mềm như ở trong video này, Faken RT01 mà đi sau 5.000 km và 6 tháng, cái bề mặt vẫn mềm hơn cái lốp AT3 đi 15.000 km và 18 tháng. Như vậy á, thì chúng ta có thể xem là RT01 nó mềm giống như lốp AT được không? Anh em nghĩ sao? Bề mặt của lốp mềm và thoát nước tốt cùng với một cái cấu trúc không chắc chắn, cho nên khi bạn chọn cái áp suất lốp mà phù hợp với cái tải trọng xe bạn đang chạy á, thì nó mang lại một cái độ bám rất là tối ưu. Nếu bạn đang không biết nay bơm ở áp suất lốp bao nhiêu thì lời khuyên là hãy bắt đầu bằng 2,2 kg cho mọi loại đường on-road và off-road ở mọi điều kiện thời tiết, thì đó là bạn khám phá ra thêm thôi. Ngoài ra nếu bạn thích chạy nhanh thì cần phải biết giới hạn của lốp để tránh bị thiếu lái hoặc là dư lái trên đường mưa. Anh em sẽ rất khó để sửa chữa sai lầm, và đôi khi là hệ thống điện tử của xe cũng không thể cứu được, vì nó không đủ nhanh và không đủ thông minh để mà xử lý khi bạn đưa xe ra ngoài các cái giới hạn vật lý. Và một kinh nghiệm là hãy mua lốp từ các cái thương hiệu lớn nếu mà anh em chưa có nhiều trải nghiệm hoặc là lo lắng về các vấn đề an toàn. Vì cái sự khác nhau đôi khi tương đối nhỏ về cái độ bám đường là quan trọng ở các cái thời điểm như là đường về nhà còn xa mà anh em phải chạy trong cái đêm mưa. Mình đã được trải nghiệm nhiều địa hình cát khác nhau ở miền Trung Việt Nam với lốp MT, AT các loại và bây giờ đến Faken RT. Dù với bất kỳ loại lốp nào vẫn có một yêu cầu chung mà khi anh em chạy trên cát, đó là bắt buộc phải xả lốp. Ở phần trước thì anh em đã thấy lốp RT hạ áp suất ở 2 kg, 2,2 kg, 2,4 kg, đó là áp suất dành cho on-road. Xuống cát bạn phải xả áp suất lốp thấp hơn. Đây là các cái áp suất lốp tham khảo mà anh em có thể dùng khi chạy trên cát. Thì tùy vào xe, vào tải trọng và các cái tình huống mà anh em có thể bắt đầu từ 2 kg cho tới 0.8. Anh em cần lưu ý là nếu mà dưới 1,2 kg thì thường thấp hơn các cái khuyến cáo của hãng. Nhưng thực tế nhiều anh em đã xài áp suất lốp dưới 1 kg trong một số cuộc thi đấu off-road trên cát. Dĩ nhiên lúc này anh em cần gắn lốp trên một cái bộ mâm bít lót để khỏi bung ra khỏi mâm ha. Với Faken RT01 285 70R17 Heavy Duty thì cái hông lốp nó khá là dày, nên cái cảm giác mà chạy ở cái áp suất khí 2 với 1 kg là khá là rõ rệt. Như là ở cái đoạn này mình đã chạy vài vòng ở áp suất 1 kg 2 và 1 kg, thấy cái ở 1 kg thì xe nó nhẹ hơn khá là rõ.
Anh em nghĩ nếu mà cái đầu cát này vào mùa khô thì áp suất lốp chạy bao nhiêu là được? Có một câu hỏi là với lốp AT chúng ta vẫn có thể chạy trên cát được. Vậy thì Faken RT sẽ có khác biệt gì so với AT? Theo mình là ở đây, các cái khối ở vai và cái phần hông lốp. Các khối vai liền kề được vác so le nhau mạnh hơn. Các khoảng cách nó thưa hơn AT một chút làm cho cái khả năng đào bới nó mạnh hơn. Còn cái phần hông á, với các cái hoa văn dài và cái tạo hình sắp xếp của cái phần hông nó cũng hỗ trợ cho cái việc tăng độ bới cát so với AT. Ngoài ra các cái hoa văn này được đúc liền mạch như là một cái phần kéo dài của các cái khối vai nên là nó hỗ trợ tăng cái độ ổn định cạnh bên lốp tốt hơn khi mà mình khai thác ở cái áp suất thấp và những lúc anh em mà chạy nghiêng xe trên cát kiểu như thế này. Trên đường xịn lầy, Faken RT01 cho một cái độ bám có thể nhận thấy được sự khác biệt rõ ràng so với lốp AT. Faken RT sẽ giúp cho việc chạy trên các cái con đường nhắm trước trên cái bề mặt trơn trượt một cách dễ hơn. Khi tăng ga và phanh, cảm nhận được cái độ bám rõ ràng hơn so với lốp AT. Mặc dù RT chưa thể so với lốp MT về khả năng đi xịn lầy, nhưng mà nó đã triển khai rất là tốt cho cái cảm nhận độ bám tăng lên rõ rệt, đủ để anh em mà đi off-road camping trên cái cung đường khó, miễn là đừng có quá nặng. Faken RT01 có thiết kế các cái rãnh của lốp thưa hơn AT. Các khối vai của RT được vác lại nhiều hơn như đã nói ở phần trước. Bề mặt lốp RT có thiết kế giúp tạo các cái vết báu vào đất không đều, tăng cái khả năng đào bới và cái khả năng thoát lầy, cũng như cái khả năng giữ hướng của lốp được nâng cao hơn trên cái đường trơn trượt so với AT. Hông của lốp RT được thiết kế có các cái hoa văn cũng hỗ trợ tạo cái độ bám khá là tốt. Tổng thể hoa văn của hông lốp được sắp xếp ở cái dạng răng cưa nên là khi hông lốp tiếp xúc với đất, độ bám cũng được tăng cường đáng kể. Việc di chuyển lên xuống trên các cái đoạn đường trơn trượt như vậy trở nên dễ dàng hơn so với cái lốp AT. Với anh em ít kinh nghiệm trong các trường hợp như thế này thì bộ lốp có cái độ bám cao mang lại cái cảm giác yên tâm và an toàn hơn rất nhiều. Đường gồ ghề, đường đá có thể nói là những cái con đường làm cho lốp phải chịu đựng nhiều nhất. Cái bề mặt gồ ghề không đều, phân bổ ngẫu nhiên làm cho lốp thường không tiếp xúc đều như là trên cát hoặc là đất. Lốp chịu lực cục bộ nhiều hơn, dễ hư hỏng hơn. Ngoài ra gặp đá sát cạnh lốp có thể bị phá hỏng nhanh chóng. Mình đã đi các cái đường gồ ghề kiểu này rất nhiều lần với lốp MT cũng như lốp AT3. Với áp suất lốp phù hợp thì cái lốp AT có thể chiến đấu tốt các cái đường kiểu này, miễn là anh em quan sát và đặt bánh cẩn thận. Tập trung vào các cái cục đá nhô lên xem có cái nào sát cạnh hay không, và chúng ta phải né các cái cục đá sắc nhọn, nếu là lạ thì lốp có thể bị đất như vậy. Với RT01 285 70 R17 Heavy Duty thì càng đơn giản hơn và nhẹ nhàng hơn khi mà anh em đi trên các cái con đường gồ ghề. Với cái hông dài 15mm thì cái khả năng chống chịu của nó trên cái dạng địa hình gồ ghề này không khác gì lốp Faken MT01, và nó cũng làm cho các cái chuyến đi chơi sâu vào trong núi, trong rừng trở nên an toàn hơn và an toàn hơn rất nhiều. Khi đi trên đường gồ ghề, bạn có thể để áp suất khoảng 1,5 kg đến 2 kg để có cái độ bám tốt và nó cũng không quá mềm khi mà leo lên các cái cục đá. Tuy nhiên tùy vào cái tải trọng của xe mà bạn có thể chọn cái áp suất phù hợp hơn. Mặc dù có nhiều ưu điểm nhưng mà Faken RT01 285 70 R17 vẫn có một số các cái nhược điểm. Chẳng hạn như là nó mang lại cảm giác cứng, hơi tưng nếu mà anh em đi áp suất lốp như là lốp AT thông thường. Cách khắc phục thì có thể giảm áp suất lốp đi khoảng 0,2 kg so với lốp AT nếu mà anh em cảm thấy cứng. Cái nhược điểm thứ hai đó là cái lốp Heavy Duty nó rất là nặng vì nó rất dày. Lốp dài như MT cho nên nặng cũng như MT.
Vì nặng cho nên RT01 cũng sẽ tốn nhiều nhiên liệu hơn so với AT trên đường thường. RT01 mình nghĩ sẽ rất phù hợp cho những anh em chơi off-road camping mà chở nặng, đi các cái cung đường hỗn hợp từ đất cát cho đến đá nhồi nhừ, thậm chí dùng để đua xe địa hình với các cái địa hình trên cát. Nhưng mà sau khi ra khỏi các cái cung đường off-road đó thì anh em vẫn chạy trên cái đường một cách thoải mái như là lót AT. Đó là điểm mạnh của RT01. Qua video này thì anh em thấy Faken RT01 như thế nào? Anh em hãy chia sẻ ý kiến của mình ở bên dưới nha.